Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm đội mũ chó pudding như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình 3 màu len nha. Len màu nâu, len màu vàng, len màu trắng. Mọi người có thể sử dụng len màu vàng nhạt hoặc len vàng đậm như vậy cũng được nha. Tùy theo sở thích của mình thôi. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm, kéo cắt len, kim khâu len, kim đánh dấu, 2 cặp mắc 4mm và một ít bông gòn bi để mình nhồi thú nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Mình sẽ sử dụng len màu vàng để làm phần mũ nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. Một, mọi người có thể đánh dấu là cái mũi đầu tiên này cho dễ thấy nha. 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên mà nãy mình đánh dấu á. Kéo len qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. Một nè, đánh dấu lại, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Như vậy mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Và chân móc cuối cùng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1X 1V nha. Của mình nó bị vướng rồi mọi người, mình dính một cục luôn rồi. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1X 1V nha. Một nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2X 1V. Nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1X 1V 1X nha. Một nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha.
Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v, nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Một, đánh dấu lại. 2 3 1v. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. 1 2 3 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 7 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 1v. 1 2 1 2 1v. 1 2 1 2 1v. 1 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 8 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra cắt len luôn nha. Mình sẽ đâm kim từ phía dưới của cái mũi đầu tiên nè, đâm lên trên, sau đó kéo cái len qua, rồi dùng kim khâu để mình giấu sợi vào các mũi móc nha. Như vậy là mình đã xong cái phần mũ rồi nha. Mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ đưa len vào cái hàng số 6 nè. Hồi nãy mình móc cạnh ngoài thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh trong của cái hàng số 6 nha. Mình sẽ đâm kim qua, kéo cái sợi len màu trắng này qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc mình vừa lên mũi móc xích một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Sau đó mình rút cái sợi len thừa này vô nha, cho nó chặt chặt lại, cho nó siết cái mũi bính của mình lại nè. Ở hàng số 9 này thì mọi người sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 2 3 4
người kẹp luôn cái sợi thừa vào nha. 5 6. Mọi người móc khoảng 5-6 mũi là được rồi nha. Mình bỏ cái sợi thừa vào phía trong. 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích, hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp vào đây nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy là mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mọi người sẽ kéo len qua hết 5 cái vòng dây này luôn. Mình được một mũi hạt bắp để làm phần tay. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Một, 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Mình sẽ móc vào đây nha. Đầu tiên mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy thì mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được mũi hạt bắp thứ hai. Các chân móc còn lại mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Một, 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng nha.
Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy thì mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp tương tự như vậy luôn nha. Mình sẽ lấy len 4 lần. 1, 2, 3, 4. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Đây là cái mũi móc của mình nè, mũi móc của mình có hai cạnh nè. Thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi nha. Đâm kim từ phía dưới lên nè, vòng xuống, đâm lên cái mũi bên cạnh, kéo len qua hai cái vòng dây của cái cạnh móc á, cái cạnh cái mũi móc á. Sau đó kéo len qua một lần nữa, mình được một mũi giảm. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên này nha. Hai, 3,
4, 5. Ở đây mình cần một mũi nha, mọi người nhớ để ý để không có bỏ sót mũi nha. 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Mình tiến hành nhồi gòn nha. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A. 6 cái mũi giảm nha, mình cũng móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5 và mũi cuối cùng. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng luôn nha. Mình kéo len ra chừa một đoạn dài dài để tí nữa mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mọi người sẽ khâu vào cạnh ngoài của nó thôi nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh, sau đó đâm xuống cái mũi bên cạnh nè, giấu len luôn, sau đó mình cắt đi. Như vậy là mình đã móc xong cái phần thân rồi nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9 nè. 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn vào đây một con nè. Hai mắt sẽ cách nhau 4 cái mũi móc, 1, 2, 3, 4. Gắn ở đây. Như vậy mình sẽ gắn hai mắt vào vị trí này và này nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc cái phần mũ nồi nha. Mình sẽ sử dụng len màu nâu để móc phần mũ nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên,
Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 5V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Một nè, đánh dấu lại. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc đó. Như vậy mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 10 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Sau đó mọi người kéo len ra, cắt len luôn nha. Mình sẽ sử dụng cái mặt trái này để làm mặt phải nha. Rồi sẽ đâm kim vào giữa nè. Đâm kim vào giữa cái vòng tròn ma thuật á. Mình kéo cái sợi len xuống phía dưới. Dùng kim khâu để mình giấu sợi này đi nha. Mình sẽ dùng tiếp len màu nâu để làm phần chớp nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo một cái nút thắt. Móc lên 2 mũi móc xích. 1, 2. Xoay lại, bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai này, một mũi móc đơn. Sau đó mọi người cắt len luôn nha, kéo len ra, chừa một đoạn để mình khâu vào cái phần mũ này nha. Đây mọi người sẽ đưa nó vào giữa nha. Sau khi gắn phần chớp vào xong thì mình sẽ có một chiếc mũ nồi mini như vậy nha. Mình sẽ sử dụng len màu vàng để móc phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 9 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên.
Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 đến hàng số 5 mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 9 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 5 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Mọi người nhồi cho mình một ít gòn vào đây nha. Mình sẽ nhồi một chút xíu thôi. Mình sẽ nhồi một chút xíu gòn vào đây nha. Nhồi gòn xong thì mình sẽ tiếp tục móc hàng số 6 nha. Hàng số 6 mình sẽ móc là 1x 1A. Một mũi móc đơn nè, đánh dấu lại nha. Mũi tiếp theo mình sẽ móc mũi giảm. Mũi giảm mình chỉ móc vào cạnh ngoài thôi nha. Tiếp theo 1x. Tiếp theo 1A. Tiếp theo 1x. Tiếp đến là mũi cuối cùng sẽ là mũi A. Móc xong hàng số 6 thì mình sẽ còn được 6 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo lên ra chừa một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Đây là mình đã xong một cái tay nè. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái tay giống như vậy nữa nha. Đây là mình đã móc xong hai cái tay rồi nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu ráp vào cái phần mũ nha. Mình sẽ khâu tay vào giữa hàng số 2 và số 3 nha. Mọi người sẽ canh đối xứng hai bên như vậy, mình sẽ canh mà khâu vào nha. Đây là mình sẽ canh cái giữa nè. Mình cắt qua một ô nha. Bỏ một mũi nè. Móc vào, mình khâu vào cái chân mũi kế bên, bỏ mũi này. Đây là cái mũi trượt nè. Bỏ một mũi. Khâu vào cái mũi bên đây. Đâm kim từ phía dưới lên. Đó, đâm kim xuống. Đâm qua cái mũi bên cạnh. Đâm kim từ phía trên xuống đi. Rồi mình đâm ngược lại vị trí ban đầu. Mọi người giấu sợi luôn nha. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nè. Bây giờ mình sẽ khâu đối xứng qua bên còn lại luôn nha. Sau khi mà khâu tay xong thì bây giờ mình sẽ dán cái phần mũ nồi vào luôn nha. Mình sẽ dán ở trên đỉnh như vậy nè. Mình dán như vậy nha. Đây là sau khi mình dán xong cái mũ nha. Bây giờ mình bắt đầu thêu mũi và miệng nha. Mọi người sẽ tách sợi len ra, mình lấy một sợi để mình thêu mũi và miệng nha. Mũi thì mình sẽ thêu ở giữa hàng số 4 và số 5 nè. Mình sẽ thêu ngang qua hai mũi móc nè. Mọi người sẽ đâm kim từ phía sau lên nè. Đây là hàng số 6 nè, hàng số 5 nè, hàng số 4 nè. Giữa hàng số 4 và hàng số 5 sẽ là cái hàng này nha. Mọi người sẽ canh ở giữa.
Mình chừa một đoạn để tí nữa mình giấu sợi nha. Đây mọi người sẽ canh ở giữa như vậy nha. Mình thêu như thêu mũi gấu nha mọi người. Mọi người cứ theo nhưng từ từ như vậy cho đến khi nó hơi thành cái hình oval là được nha. Khâu tương đối rồi thì bây giờ mình sẽ đâm kim thêm một lần nữa nha. Sau đó mình sẽ đâm vào vị trí giữa nè, đâm xuyên, đâm lên, đâm qua cái mũi bên cạnh này luôn. Sau đó mình sẽ đâm ngược xuống phía dưới này nha. Mình sẽ canh ở giữa nè. Mình sẽ vòng kim qua cái sợi len như vậy, kéo xuống. Mình làm nhẹ nhàng thôi nha, không là nó sẽ bị thành cái cạnh tam giác á, nó không có đẹp á. Mọi người đừng có kéo chặt tay quá. Đó, như vậy là mình được một bên nè. Mình sẽ đâm kim lại cái vị trí mà mình vừa lên kim á, sau đó đâm qua cái bên đây. Mình sẽ điều chỉnh lại một chút nha. Rồi mình đâm ngược về vị trí giữa này. Đâm xuống phía dưới. Vòng kim qua. Như vậy là mình đã được một cái miệng cười như vậy nha. Đó, đâm kim lại cái vị trí mà mình vừa lên kim. Chấu len luôn. Mọi người đừng có siết chặt quá nha. Đó, như vậy là mình đã khâu xong mũi và miệng rồi nè. Bây giờ mình sẽ gắn mắt vào nha. Mắt thì mọi người sẽ gắn tùy ý nha. Mọi người sẽ gắn làm sao nhìn cho nó cân đối là được nha. Mình sẽ gắn ở đây nè, và ở bên đây. Đó, mình không cần phải hàng nào là hàng nào nha, tùy theo mình thôi, để cho nhìn cho nó tương đối là được nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.